Bí ẩn thi thể của lệnh Ý Hoàng Quý Phi vẫn nguyên vẹn sau 153 năm, được chôn cất trong lăng mộ của vua Càn Long. Trong lăng có 6 ngôi mộ, tất cả 5 người khác thì đã hóa thành xương cốt, mà duy nhất chỉ có thi hài của Hiếu Nghi Thuần Hoàng hậu sau 153 năm vẫn nguyên vẹn. Càn Long Hoàng đế và Từ Hy Thái hậu là hai nhân vật nổi tiếng Thanh triều. Danh tiếng của hai đại nhân vật này không chỉ được tạo nên nhờ quyền lực trên vài người, mà còn bởi số tài sản khổng lồ mà họ sở hữu. Chính vì lý do này, lăng mộ của vua Càn Long và Thái hậu Từ Hy đã từng trở thành tiêu điểm đục khoét của giới mộ tặc. Nghiêm trọng hơn cả chính là vụ trộm do Tôn Điện Anh cầm đầu xảy ra vào năm 1928. Tương truyền rằng khi Tôn Điện Anh cùng thủ hạ dùng đại pháo phá cửa vào lăng mộ của Càn Long, nhóm người này đã bị cảnh tượng trong đó dọa tới mức kinh hồn bạt vía. Chuyến vơ vét đêm hôm ấy của đám mộ tặc đã mang lại cho bọn chúng khối gia sản kết xù, nhưng cũng để lại trong tâm trí những kẻ ấy nỗi khiếp đảm và ám ảnh về một người sống nằm ngủ trong quan tài đặt tại dụ lăng. Người sống ấy được cho là thi thể của mẹ ruột vua Gia Khánh, Hiếu Nghi Thuần Hoàng hậu. Theo lịch sử ghi chép lại, tháng 8 năm 1928, nghe tin lăng mộ tổ tiên bị đào bới, vua Phổ Nghi vô cùng phẫn nộ và lập tức hạ lệnh cho hạ thần xử lý. Trong số những người tới lăng tẩm của Càn Long xử lý, có đại thần Bảo Hy bấy giờ đang giữ chức tổng quản phủ nội vụ. Trong cuốn Đông Lăng Nhật Ký, Bảo Hy có thuật lại chi tiết kỳ lạ về ngọc thể của lệnh phi bằng đôi dòng như sau. Quan tài đặt trên thạch sàn, tức giường đá, nằm ở giữa gian phòng phía tây, có phát hiện ngọc thể của một vị phi tần. Ngọc thể may mắn không hề phân hủy, người nằm trong quan tài có nét mặt sang quý, cằm nhiều nếp nhăn, răng chưa rụng hết, tựa như người 50-60 tuổi, xương và da đều còn nguyên vẹn, không chút hư tổn, nụ cười phúc hậu tựa như Bồ Tát. Đây quả thực là chuyện vô cùng kỳ lạ. Trong lăng mộ có tổng cộng 6 ngôi mộ, có người chết và nhập táng trước bà, cũng có người sau bà, có người trẻ hơn, có người thì già hơn, nhưng tại sao tất cả 5 người khác thì đã hóa thành xương cốt, mà duy nhất chỉ có thi hài của Hiếu Nghi Thuần Hoàng hậu sau 153 năm vẫn nguyên vẹn không thối rữa, mặt mũi vẫn như đang sống đến nay vẫn chưa có lời giải thích. Sinh thời, Hiếu Nghi Thuần Hoàng hậu được biết đến với danh phong lệnh Ý Hoàng Quý Phi, sử cũ thường gọi là lệnh Phi. Lệnh Phi là một trong những phi tần được Hoàng đế Càn Long sủng ái nhất. Sử cũ ghi rằng bà vô cùng xinh đẹp, tinh thông cầm kỳ thi họa, lại thấu hiểu lòng người, được nhà vua coi như tri kỷ. Ngụy Giai Thị là con gái của Ngụy Thanh Thái, người đứng đầu quản lý nội cung. Ngụy Giai Thị kém Càn Long 16 tuổi, thông qua việc tuyển tú của nội vụ phủ mà vào tiến cung. Dù không có ghi chép về việc Ngụy Giai Thị từng là cung nữ, nhưng trong bài thơ của mình, Càn Long từng viết Hoàng hậu trước giáo dưỡng giả kim tịnh phụ đích cung, tức là nhờ sự dạy bảo của hoàng hậu trước kia mà nay cũng đã làm chủ hậu cung. Ý nói Ngụy Giai Thị và hoàng hậu Hiếu Hiền Phú Sát Thị từng có một khoảng thời gian ở bên nhau. Vào năm Càn Long thứ 10, Ngụy Giai Thị được phong tấn, lấy chữ lệnh làm tự, trong Hồng Xưng Thông Dụng, tức là những danh xưng đẹp phổ biến có ghi lại. Chữ lệnh trong tiếng Mãn mang ý nghĩa thông minh, có thể thấy hoàng đế Càn Long thích Ngụy Giai Thị tới mức nào. Sau khi cha của Ngụy Giai Thị là Ngụy Thanh Thái qua đời, hoàng đế Càn Long còn phái Phó Hằng về giải quyết cho huynh đệ trong nhà Ngụy Giai Thị các vấn đề liên quan đến nhà cửa, công ăn việc làm, nợ nần v.v. Ngoài ra, Ngụy Giai Thị đã liên tiếp sinh ra 6 người con trong vòng 10 năm, 4 trai 2 gái. Bà là người sinh cho hoàng đế Càn Long nhiều con nhất. Con trai trưởng và thứ ba đều mất từ sớm. Con gái lớn Cố Luân Hòa Tĩnh công chúa từ năm 14 tuổi đã gả cho con trai của Thành Cổn Trác Bố là Lạp Vương Đa Nhĩ Tể. Tuy nhiên, sau 6 năm kết hôn, Cố Luân Hòa Tĩnh công chúa vì mang bệnh nặng mà qua đời. Con gái thứ hai là Hòa Thạc Hòa Khát công chúa, kết hôn cùng Trác Lan Thái, là con trai của nhất đẳng Vũ Nghị Mưu Dũng Công Triệu Huệ. Tuy nhiên, Hòa Thạc Hòa Khát công chúa cũng chỉ sống đến năm 23 tuổi. Con trai thứ của Ngụy Giai Thị, Vĩnh Diễm, sau này trở thành hoàng đế. Con trai thứ tư là Vĩnh Lân, sống đến 55 tuổi. Dưới thời Gia Khánh, ông được ban cho sống tại ngôi nhà của Hòa thân như hằng mong muốn.
Sau khi lệnh ý Hoàng Quý Phi tức Ngụy Giai Thị có thai Vĩnh Lân, Càn Long đã cho người tu sửa tòa nhà phía đông dưỡng tâm điện, nơi chỉ có hoàng hậu mới có thể ở. Sau khi lệnh phi chuyển đến ở nơi này, Hiếu Hiền Thuần Hoàng hậu vì lâm trọng bệnh mà qua đời, Ngụy Giai Thị trở thành người đứng đầu hậu cung. Sử cũ ghi lại, lệnh phi mất năm Càn Long thứ 40, tức năm 1775 ở tuổi 49 và được chôn cất tại Thanh Dụ Lăng. Có một điều khiến tất cả mọi người đều rất khó hiểu, bởi vì có đến 6 người được chôn cất cùng trong lăng mộ, nhưng chỉ có thân xác Ngụy Giai Thị không hề bị phân hủy, gương mặt giống như đang còn sống. Sau khi khám nghiệm, người ta phát hiện trong thi thể của Ngụy Giai Thị có chứa chất độc mãn tính. Chính vì vậy mà nhiều người nói rằng Ngụy Giai Thị đã bị Càn Long hạ độc. Nhưng cũng có người nói rằng Ngụy Giai Thị 10 năm sinh ra 6 người con, lại thường cùng Càn Long đi chu du khắp nơi, thân thể tự nhiên sẽ yếu ớt, quanh năm phải dùng thuốc bổ, mà trong thuốc sẽ có 3 phần là độc dược, dần dần tích tụ, hậu quả có thể lường trước. Dù lý do nào đi chăng nữa, Càn Long là một người khá ích kỷ, nếu như ông ta thật sự quan tâm Ngụy Giai Thị, sao có thể mặc kệ sức khỏe của bà như vậy? Tuy nhiên, dù có dùng cách nào đi chăng nữa, thì thi thể Ngụy Giai Thị không thể trăm năm vẫn còn nguyên vẹn. Nguyên nhân cái chết của bà có liên quan đến Càn Long hay không vẫn còn là một bí ẩn. Một sự việc đáng kinh ngạc hơn từng xảy ra vào năm 1975, khi Cục Văn vật Quốc gia Trung Quốc bắt đầu tiến hành khai quật Dụ Lăng. Sau 3 lớp cửa đá đầu tiên mở rất dễ dàng, thì mọi người cũng không mở nổi cánh cửa thứ tư. Cuối cùng các nhà khảo cổ đành phải dùng cách mở đỉnh lăng. Và điều kinh ngạc tột độ là quan tài của hoàng đế Càn Long lại tự di chuyển từ giường đá xuống chặn ngang cửa, giống như 60 năm về trước. Cho đến nay, khoa học vẫn chưa có lời giải thích hợp lý cho hiện tượng này. Có lẽ ở cõi vĩnh hằng, vua Càn Long vẫn luôn tìm cách bảo vệ và không cho phép ai kinh động đến giấc ngủ thiên thu của 5 người phụ nữ mà ông rất yêu quý.